Tin tức chính trong tuần từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2 năm 2022. Căng thẳng Nga-Ukraine leo thang thành chiến tranh quân sự. Bộ binh Nga chính thức tiến vào lãnh thổ Ukraine. Giá xăng tăng lên mức cao nhất từ trước đến nay. Việt Nam đã nối lại đường bay quốc tế đi và đến 20 quốc gia và vùng lãnh thổ, ít hơn 8 đường bay so với thời điểm chưa có dịch Covid-19. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và thưa quý vị, trong tuần qua có một thông tin rất đáng chú ý, đó là việc Nga công nhận độc lập của hai khu vực tự trị ở miền đông Ukraine và tiến quân vào Ukraine. Điều này đã khiến cho căng thẳng giữa Nga và các nước phương Tây leo thang và gần như không thể cứu vãn. Vâng, thưa anh Hoàng, anh có nhận định như thế nào về tác động của việc này đến với kinh tế Việt Nam không ạ? Vâng, trước hết thì mình xin trích dẫn lời của ông tiến sĩ Jason Fuma, nhà kinh tế học của Đại học Harvard và cũng từng là cố vấn cho cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama. Thì ông ấy đã nhận định rằng Nga thực ra đóng vai trò không quan trọng trong nền kinh tế thế giới ngoại trừ ở lĩnh vực dầu khí. Và về cơ bản thì Nga giống như là một trạm xăng dầu của thế giới vậy. Nói vậy để thấy rằng nền kinh tế Nga không có nhiều tác động đến kinh tế thế giới nói chung và đặc biệt là đến nền kinh tế Việt Nam nói riêng. Tác động lớn nhất của nước Nga đến nền kinh tế thế giới đó là thể hiện ở giá dầu. Thì tất nhiên là cái mức độ tác động đến đâu thì nó còn tùy thuộc vào cái mức độ chiến tranh nó xảy ra đến đâu, thời gian của cuộc chiến tranh, và những cái điều này thì chúng ta cũng không thể nào mà biết trước được. Tuy nhiên thì cái điểm chung đó là giá dầu sẽ tăng và khiến cho chi phí của nhiều mặt hàng gia tăng, và qua đó thì khiến cho lạm phát trên toàn thế giới có thể tăng theo. Đặc biệt là trong bối cảnh hiện tại, khi mà lạm phát đang tăng ở mức kỷ lục trong vòng 40 năm qua tại cả châu Âu và Mỹ, khiến cho Fed có thể sẽ phải tăng mức độ thắt chặt chính sách tiền tệ hơn so với cả dự báo. Còn tại Việt Nam thì chắc là trong một vài ngày qua thì mọi người cũng đã đọc được nhiều thông tin về việc là một số các cái cây xăng họ găm hàng và không bán hàng ra bên ngoài rồi, đúng không ạ? Tóm lại thì theo chúng tôi, cái cuộc khủng hoảng này cũng sẽ có đôi chút tác động đến nền kinh tế thế giới và Việt Nam, thể hiện chủ yếu thông qua việc là giá xăng dầu sẽ gia tăng, thậm chí là thiếu hụt nguồn cung xăng dầu, và qua đó thì khiến cho lạm phát gia tăng theo. Dạ vâng, với những tác động về mặt kinh tế như vậy thì không biết là liệu nó có tác động gì đến diễn biến của thị trường chứng khoán không ạ thưa anh? Để trả lời cho cái câu hỏi này thì chúng tôi có lấy một cái bài nghiên cứu rất là sâu rộng của tổ chức CFA về tác động của các cái cuộc chiến tranh tới thị trường chứng khoán của Mỹ. Và từ bảng thống kê thì các bạn đều có thể nhìn thấy được rằng cái mức tăng trưởng trung bình của nhóm large cap và nhóm small cap stock ấy, trong các cuộc chiến tranh lần lượt là 11,4% và 13,8%, đều cao hơn cái mức tăng trưởng của chính các nhóm cổ phiếu này trong suốt chiều dài lịch sử của thị trường chứng khoán Mỹ. Ngoài ra thì nhà đầu tư cũng có thể nhìn vào cái biểu đồ của thị trường chứng khoán Mỹ từ năm 1913 đến nay để thấy rõ hơn tác động của các cuộc chiến tranh đến thị trường chứng khoán Mỹ. Và nhìn chung thì thị trường chứng khoán chỉ giảm trong cái giai đoạn đầu khi mà chiến tranh ảnh hưởng mạnh đến tâm lý của nhà đầu tư thôi. Còn sau đó thì thị trường chứng khoán đều tăng tốc rất là nhanh. Và để giải thích cho cái vấn đề này thì theo chúng tôi lý do là bởi vì các doanh nghiệp ở Mỹ thì hầu như là không chịu ảnh hưởng gì từ các cái cuộc chiến tranh đang xảy ra trên thế giới. Nên nói gì thì nói, kết quả kinh doanh của doanh nghiệp và yếu tố cơ bản của doanh nghiệp vẫn là yếu tố tiên quyết tác động đến thị trường chứng khoán. Và đứng trên cái góc độ này thì chúng tôi khá tự tin để nói rằng cuộc chiến tranh hiện tại không có nhiều tác động đến kết quả kinh doanh của doanh nghiệp tại Việt Nam. Do đó thì tiêu đề của bản tin của chúng tôi trong tuần này đó là chiến tranh liệu có đáng sợ? Tất nhiên là chúng ta phải giả định rằng chiến tranh đang xảy ra ở một nước khác mà nó không có nhiều tác động đến nền kinh tế cũng như là kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp tại Việt Nam. Vậy thì câu trả lời của chúng tôi là chiến tranh thực ra cũng không đáng sợ lắm, và thậm chí rằng thị trường chứng khoán còn thường tăng điểm trong các cái cuộc chiến tranh nữa cơ. Dạ vâng, xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Và tiếp theo sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết về thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Thị trường chứng khoán tuần qua biến động rất là mạnh do nhà đầu tư bị ảnh hưởng nặng nề về mặt tâm lý bởi các cái thông tin liên quan đến tình hình chiến tranh tại Nga và Ukraine. Đặc biệt là vào ngày thứ Ba khi mà Nga công nhận chủ quyền tại hai vùng tự trị tại Ukraine, và ngày thứ Năm sau khi Nga chính thức mang quân vào lãnh thổ của Ukraine. Tổng kết tuần thì VN Index giảm khoảng 6 điểm, tương đương với mức giảm là 0,4%. Điểm nhấn của tuần qua thì chắc chắn là phải nói tới nhóm dầu khí rồi. Hầu hết cổ phiếu dầu khí tăng rất mạnh nhờ giá dầu thế giới tăng lên tới trên 100 USD một thùng, cao nhất trong vòng 7 năm qua.
Bên cạnh đó thì nhóm dược phẩm cũng tăng tốt nhờ thông tin bắt đầu được bán thuốc trị Covid-19 tên là Monopiravir. Còn lại thì hầu hết các nhóm ngành khác đều chỉ tăng hoặc là giảm rất là nhẹ quanh tham chiếu thôi. Thanh khoản tuần qua thì tiếp tục tăng mạnh tới 36% nhờ hoạt động bắt đáy trong các cái nhịp bán tháo của thị trường. Trong đó tăng ở tất cả các nhóm ngành. Vâng, xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại đã mua dòng 2 tuần liên tiếp với tổng giá trị là 67 tỷ. Các mã được mua nhiều là Đất Xanh, Vinhome, Kinh Bắc, Zimadev và KDC. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là HD Bank, Vinamilk, PLX và Novaland. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng tiếp tục hạ nhiệt và giảm 33 điểm cơ bản với mức là 2,57%. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng 15 điểm cơ bản lên mức là 1,15% một năm. Như vậy thì có thể thấy lãi suất trái phiếu đang neo ở mức cao nhất trong vòng hơn một năm qua, phần nào cho thấy nhu cầu vốn và cái đà hồi phục của nền kinh tế đang khá là nhanh. Tỷ giá thì tăng 20 đồng lên mức là 22.670 đồng và 22.980 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng, vậy không biết là tuần này thị trường có thông tin gì mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Trong tuần này thì chúng tôi tin rằng các cái thông tin liên quan đến tình hình chiến sự tại Nga và Ukraine thì tiếp tục là các thông tin được nhà đầu tư quan tâm và chú ý rồi. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng muốn nói thêm rằng tâm lý của nhà đầu tư sẽ ngày càng ổn định hơn với cùng một thông tin. Lấy ví dụ như là tình hình Covid-19 trong năm 2020 đi chẳng hạn. Khi mà Covid lần đầu tiên xuất hiện trên thị trường chứng khoán thì VN Index đã giảm mạnh từ ngưỡng là 1.000 điểm xuống chỉ còn 650 điểm thôi. Tuy nhiên thì càng những lần xuất hiện sau đó của Covid-19 thì tâm lý nhà đầu tư càng ổn định và thị trường chứng khoán cũng ổn định theo. Do đó thì trong tuần này theo chúng tôi là tâm lý của nhà đầu tư cũng như thị trường chứng khoán vẫn có thể có những cái biến động nhất định. Tuy nhiên thì cái mức độ biến động trong tuần này thì đã giảm đáng kể rồi. Dạ vâng, vậy anh có nhận định gì về diễn biến của thị trường chứng khoán ở thời điểm hiện tại không ạ? Theo chúng tôi thì với rất nhiều những thông tin kém tích cực xảy ra trong tuần qua thì việc VN Index hiện tại đang neo ở cái vùng 1.500 điểm đã là một thông tin rất tích cực với nhà đầu tư rồi. Đang có rất nhiều dấu hiệu cho thấy là tâm lý nhà đầu tư đang dần miễn nhiễm với các tin xấu rồi. Ví dụ như là vài tuần trước thì thông tin liên quan đến việc Fed tăng lãi suất và trong tuần qua là thông tin liên quan đến việc Nga mang quân vào lãnh thổ Ukraine mà thị trường vẫn giữ vững ở cái vùng 1.500 điểm. Hiện tại thì VN Index đã đi ngang trong cái vùng 1.500 điểm trong vài tuần rồi. Và trong những cái giai đoạn mà thị trường rủi ro nhất, ví dụ như là Fed dục dịch tăng lãi suất hay là Nga mang quân vào Ukraine mà thị trường vẫn không giảm điểm thì cái xác suất giảm đã thấp lắm rồi. Thị trường theo chúng tôi là đang âm ỉ, chỉ chờ một mồi lửa là sẽ bùng lên thôi. Tất nhiên là chúng tôi cũng đã dự đoán là thị trường sẽ bùng lên trong một vài tuần trước rồi. Tuy nhiên thì vì vài rủi ro cho nên thị trường vẫn chưa thể bùng lên được. Tuy nhiên thì sẽ đến một lúc mà tâm lý của nhà đầu tư hoàn toàn miễn nhiễm với các tin xấu và thị trường lúc đó sẽ bùng lên thôi. Và chúng tôi cũng cảm nhận rằng cái thời điểm đó nó đã đến rất gần rồi. Nhà đầu tư hãy cố gắng kiên nhẫn thêm một chút nữa thôi. Thị trường có lẽ sẽ bùng trong một vài tuần tới đấy ạ. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.